Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 88, sau khi La Phong có được bản thể, Ba Tháp đột nhiên phát hiện Tử Hân đã qua đời. Nghe tới đây, La Phong sợ hãi không nói thành lời. Nhất thời, trong ánh mắt anh ấy, những hình ảnh về đám cưới của hai người hiện lên trong tâm trí, từng kỷ niệm cứ thế ùa về làm La Phong run rẩy. Đến khi từ trong ký ức ấy tỉnh lại, La Phong trong trạng thái tức giận lập tức tiến lại gần trách móc Ba Tháp. Thế nhưng, Ba Tháp đã ngay lập tức nói La Phong bình tĩnh lại. Tuy Tử Hân đã qua đời, thế nhưng chiếc bùa bình an đã giúp nàng sống lại. Chưa hết, bùa bình an chẳng giúp Tử Hân sống lại, nó còn giúp nàng cải tạo lại thân thể và đạt được thân thể vĩnh hằng. Nghe tới đây, La Phong mới thở phào nhẹ nhõm. Thế nhưng, anh ấy cũng ngay lập tức hỏi Ba Tháp về chuyện xảy ra với Tử Hân. Và rất nhanh, Ba Tháp cũng nói cho La Phong nghe chi tiết mọi thứ. Bởi vậy nghe xong, anh ấy vô cùng tức giận. Ngay lập tức hoàn thành những bước cuối cùng, La Phong mang trên mình chiến giáp liền một mạch phóng về đại lục. Trên đường đi, anh ấy không quên hỏi Ba Tháp tình hình trên toàn thế giới hiện tại. Nghe vậy, Ba Tháp cũng liền nói cho La Phong biết toàn bộ. Hơn nữa, thông tin về người thân cùng gia đình những vị anh hùng vì giúp La Phong mà hy sinh cũng được Ba Tháp nói rõ. Nghe được những gì xảy ra trong thời gian qua, La Phong vô cùng tức giận. Ngay lập tức, anh ấy liền phóng nhanh về phía xa. Thời gian qua đi, khi màn đêm buông xuống, trong lúc Nhan Hải đang hưởng thụ những gì mà hắn ta đạt được, thì bất ngờ nơi đây gió bụi mịt mù. Ngay lập tức, Nhan Hải đã phát hiện ra tình huống xấu, quay người lại, hắn ta liền quát lớn. Thế nhưng không có ai trả lời. Thấy vậy, Nhan Hải càng sợ hãi, đến khi hình bóng La Phong xuất hiện, hắn ta khiếp sợ ngã ngồi xuống mặt đất và không tin vào mắt mình. Còn La Phong mang theo ánh mắt khiến người khác run sợ, anh ấy liền nhảy mạnh xuống mặt đất. Sau đó, dùng tinh thần niệm nâng tất cả đồ đạc lên cao. Điều khiển nó, La Phong liền hất tất cả bay về phía trước. Thấy vậy, Nhan Hải cũng liền chống đỡ, thế nhưng hắn không thể. Chỉ trong tích tắc ngắn ngủi, tinh thần não hải của hắn đã tan vỡ, một vũ giả cứ thế bỏ mạng. Nhìn tinh kia ngã xuống, La Phong gần giọng quát: "Ngươi là người đầu tiên." Dứt lời, anh ấy liền phóng người về phía xa. Thời gian qua đi, rất nhanh, thông tin về việc Nhan Hải bỏ mạng đã tới tai của Akin. Nghe thế vậy, tên kia sốc nặng. Cầm chén rượu trong tay, hắn ta liền ném vỡ chiếc màn hình tivi trước mắt. Lúc này, Atin đã hoàn toàn đánh mất tâm trí. Cẩn thận suy xét, hắn ta thầm nghĩ, Nhan Hải đột nhiên bỏ mạng bởi một tinh thần niệm sư, nếu như là vậy, Nihelu mới chỉ là hành tinh bậc 1 mà thôi. Với thực lực hiện tại, hắn ta hoàn toàn không có khả năng lấy mạng được Nhan Hải. Nghĩ tới đây, Akin cảm thấy vô cùng lo ngại. Điều này cũng bởi, trong cuộc chiến lúc trước, tất cả cường giả sau khi qua đời đều tìm thấy thi thể, còn La Phong, thân thể của anh ấy đột nhiên biến mất. Nghĩ tới đây, Akin lo sợ. Tuy nhiên, để xoa dịu người dân, hắn ta rất nhanh đã tổ chức một cuộc họp báo tuyên bố những chuyện cực kỳ quan trọng. Còn La Phong biết tin đám người kia hành động, anh ấy cũng liền phóng nhanh về phía tượng đài nơi tri ân những vị anh hùng của nhân loại. Và rất nhanh, báo chí cùng tất cả lực lượng đã phát hiện ra anh ấy. Bởi thế, mọi người cũng liền dõi theo hành động của La Phong. Chỉ trong thời gian ngắn, La Phong đã tới được khu vực những bức tượng tri ân vũ giả toàn cầu đã hy sinh tính mạng để cứu nhân loại. Nhìn thấy La Phong còn sống, tất cả đều tỏ ra vui sướng vô cùng. Còn đám người Akin, bọn chúng đang vô cùng sợ hãi. Lúc này, La Phong đã trở nên cuồng bạo, mang theo ánh mắt sắc bén. Lại một lần nữa, anh ấy phóng người rời đi tới chỗ của Nihelu. Chỉ trong tích tắc, La Phong đã có mặt. Chứng kiến chuyện này, tên kia cũng sợ hãi, thanh âm lắp bắp vang lên nói: La Phong tiên sinh, người vẫn còn sống ư? Trên thế giới có rất nhiều cặn bã, nhưng cặn bã tới mức như ngươi thì quả là rất ít. Ánh mắt La Phong lạnh đi, nhất thời một luồng niệm lực mắt thường không thể phân biệt, như một cây kim châm đâm thẳng vào thức hải của Tác Qua. Phiên tinh cầu mini trong thức hải Tác Qua như một miếng đậu phụ yếu ớt bị đâm vỡ lập tức. Tác Qua trợn tròn mắt, có vẻ hoảng sợ, sau đó mềm nhũn ngã sầm xuống, liếc xuống thi thể Tác Qua trên mặt đất, thân thể La Phong chợt lóe rồi biến mất khỏi cửa. Trên trời cao, La Phong chân đạp đội thiên toa, hóa thành một luồng hào quang, bay về phía Hoa Kỳ, hướng về phía nơi Akin ẩn nấp. Đến đây thì hết tập 89 Thôn Vệ Tinh Không. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.